quay trở lại với Lisa Channel và hôm nay chỉ có một chiếc hộp ngôi nhà mang phong cách của Cinnamon rất là dễ thương luôn nè. Trong ngôi nhà có đầy đủ đồ dùng luôn, chúng ta có giường ngủ, bàn trang điểm, bàn học và một căn phòng 2 tầng nữa nè. Bây giờ chị sẽ đánh thức bạn chuột nhỏ này dậy nhé. Sau đó chị sẽ cài cho bạn chuột một chiếc nơ rất là dễ thương luôn nè. Bạn chuột nhỏ chơi với gấu bông nè. Chúng ta sẽ cho chuột lên tầng 2 để chơi với gấu bông nha. Bây giờ thì chuột nhỏ sẽ đi ra ngoài nhé, đi xuống tầng bên dưới nè. Và chúng ta sẽ mở cửa cho chuột nhỏ đi ra ngoài nha. Chiếc hộp này tuy nhỏ nhưng mà rất là đầy đủ đồ dùng trong một ngôi nhà, đúng không nè? Các em thấy chiếc hộp này như thế nào? Hãy bình luận ngay bên dưới video cho chị biết với nha. Và bây giờ chị sẽ hướng dẫn cho các em cách làm chiếc hộp kỳ diệu này nhé. Đầu tiên chúng ta sẽ in những cái trang giấy này ra trước nha. Và đây là sau khi chúng ta đã cắt xong rồi nè. Chúng ta sẽ ráp từng phần hộp lại trước nhé. Chị sẽ ráp cái hộp ở phần bên dưới trước nè. Chúng ta sẽ gấp lại theo những đường thẳng trên hình nè. Sau khi đã gập đôi xong rồi, chúng ta sẽ dán lại nha. Và phần nắp còn lại chúng ta cũng sẽ làm tương tự như vừa rồi. Bước tiếp theo chính là sử dụng kéo để cắt những cái đường ngắn này nhé. Các em hãy quan sát thật là kỹ để tránh cắt nhầm nha. Chị sẽ sử dụng băng keo 2 mặt hoặc là hồ dán và chúng ta sẽ dán những cái phần nắp này lại. Chúng ta đã hoàn thành xong phần hộp rồi nè. Tiếp theo chính là trang trí ở bên trong. Cái tờ giấy này chính là cái mặt tầng để chia cái hộp này ra nha.
em biết chúng ta đã làm gần xong rồi đúng không nè? Và bước cuối cùng chính là chúng ta sẽ làm một cái chốt để giữ cái hộp lại nha. Và chúng ta đã hoàn thành xong cái hộp kỳ diệu này rồi nè. Các em hãy làm thử ngay nha. Và hẹn gặp lại các em ở video tiếp theo. Nếu các bạn yêu thích kênh thì hãy nhanh tay đăng ký, like và share để ủng hộ kênh.